Bánh mì là cái món mà không bao giờ thiếu được trong cuộc sống của tôi. Hôm nay tôi ăn bánh mì với phô mai vị nấm. Cái phô mai á, thì nó béo nha, mà nó mặn mặn nữa. Rất là hợp để mà ăn với bánh mì hoặc là bánh mì sandwich luôn. Nếu mà mọi người không có thời gian chuẩn bị đồ ăn sáng hay buổi chiều mà buồn miệng thì chỉ cần có miếng sandwich hay bánh mì thôi, quệt vô ăn tôi nói là bá cháy luôn. Hộp như vậy là 190g, nhỏ gọn tiện, có thể đem đi du lịch hay là đem lên văn phòng cho mọi người làm việc, mà mọi người mà không có thời gian ăn á, thì chỉ cần như vậy là tôi thấy là đã đủ no rồi đó, mà đặc biệt là nó ngon. Ngon. Phô mai nó ngon, nó mặn mặn nha, ngon.